mới đặt chân lên đảo đã có cái chủ đỡ nói đi chắc là đều cái hè. Đi này chứ không một bóng mưa luôn. Tại vì đang không phải là mùa du lịch nhá. Cứ một chắc một cõi. Vẫn chưa có ai. Mình nghĩ là dân sống tập trung ở một phía và mình đã đi về phía ngược lại. Kiểu như hòn đảo như của miệng rồi. Hai anh đi về ngồi yên đây. Xong rồi tí nữa họ quay lại họ chở đi. Mai em đi đâu ha? Ừ. Em ở Châu Mô. Dạ em ở Quảng Bình. Em ở Quảng Bình à? Dạ. Rồi thì lên đây cho Ở đây đi nước hiểm lắm rồi. đúng rồi, đảo Anh mà mình mới quen thế là Cường. Buổi trưa anh nấu ăn xong mời ăn luôn. Tại ra là trước đây anh cũng đã gặp một cặp vợ chồng khách du lịch ngáo ngơ như mình lên đảo mà không hề tìm hiểu gì trước. Và anh cũng đã mời về ở và ăn cơm cùng rồi. Anh bạn mình thì có một khu camping và cà phê ở trên đảo với view rất là chill như thế này. Và anh nấu ăn thì sẽ tùy vào yêu cầu của khách. Và anh Cường thì nấu ăn rất là ngon, mình đã được thử rồi. Cho nên bạn nào đến đảo mà muốn có những trải nghiệm như trên ảnh thì có thể liên hệ số điện thoại sau nhé. Mình đã định là gội đầu trước khi đi chơi để nhìn cho anh xinh đẹp. Nhưng nghĩ lại thì cũng không cần thiết lắm. Với cái nét dùng nước của mình thì chắc là người dân ở đảo khóc thấy. Cồn Cỏ trước đấy là một đảo quân sự và đến năm 2002 thì mới bắt đầu có dân ra sinh sống và đến năm 2004 thì huyện đảo Cồn Cỏ chính thức được thành lập. Đây là đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ đảo Cồn Cỏ. Đây là tấm bia ghi danh những liệt sĩ của đảo Cồn Cỏ, những người đã hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Một bên là đồng cỏ, một bên là biển đảo. Đảo là nhà, biển là quê hương. Có cảm giác như hòn đảo này là của chắc miếng đó. Nếu mà mọi người thích đi du lịch kiểu nhộn nhịp thì hãy đến đây vào khoảng tháng 6 đến tháng 9. Còn nếu mà thích vắng vẻ thì hãy đi vào các mùa còn lại, cực kỳ vắng luôn. Đây gặp mấy cô mấy dì đang chụp ảnh với một bụi hoa giấy đỉnh cao. Xuất sắc luôn. Dạ mà có mấy ảnh theo. Chia về mình đừng đi vô một chắc cái má bắt chứ, thì mình vẫn sẽ đi. Đây là một khu nhà bỏ hoang và có một dàn hoa giấy xuất sắc. Tường lại còn màu vàng nữa chứ. Chực chực. Để ai đến Cồn Cỏ thời gian tới thì nhớ để ý đến địa điểm này nhé. Nhưng mà chắc sẽ theo mô thôi, tại vì hoa giấy thì sẽ nở theo mô mà. Đây là một cái lô cốt. Đi đến mô cũng thấy những dấu tích của lịch sử thôi. Giếng môi cổ, một chiếc giếng đào. Thế hệ của mình thì vẫn khá quen thuộc với kiểu giếng đào này. Ô, đẹp chưa kìa. Đố các bạn trẻ đây là cái gì? Là cái gao múc nước.
càng lớn thì mình càng thay đổi rất nhiều, và trong đó thì có việc đi ra ngoài nắng thì chạy ô, không phải để đâu trần như hồi trước nữa, nhưng mà cặp gió thì vẫn đi chạy. Đây là trạm khí tượng Hải Văn, đảo Cồn Cỏ. Và bạn mình nói là hồi trước khi mà đảo chưa có người thì trên đảo chỉ có lực lượng bộ đội và trạm khí tượng thôi. Xung quanh thì hoàn toàn không có người, và đường xá thì cũng rất thô sơ, vẫn còn được bao phủ bởi cây cối á. Thì là mình liên tưởng đến hình ảnh người thanh niên trong làng Lệ Sapa. Thậm chí là sẽ còn buồn và cô đơn hơn cả trong làng Lệ Sapa nữa, tại vì ở ngoài đảo thì thực sự việc tiếp cận đảo là gần như là không thể đối với đối với người dân. Cuộc sống ở Cồn Cỏ thì đã từng rất là buồn tẻ, nhưng mà đã trở nên sôi động hơn rất nhiều nhờ việc người dân ra đây sinh sống và đưa du lịch vào khai thác. Và hình như đợt tới là Quảng Trị đang có kế hoạch là đưa thêm 20 hộ dân ra đây định cư. Tất nhiên những cái hộ dân đi ra đây thì sẽ được hưởng rất nhiều chính sách, được cấp nhà, cấp đất và được hỗ trợ rất nhiều để mà ổn định cuộc sống trên đảo. Cảnh quan ở Cồn Cỏ thì đúng chuẩn gu của mình. Đi đúng mùa thấp điểm du lịch nên siêu vắng và tràn ngập sắc xanh của cây cối. Chào buổi sáng này, chắc là mai ra đây đón Bình Minh. Không phải đấy, phải đẹp không? Quá đẹp. Mình sẽ tiến vô thế giới môi trường đi. Đây, đi vô thì cũng bình thường thôi. Ôi trời, đủ rồi vậy. Các bạn phải hiểu là cái điện thoại quy tắc của mình là không thể mô tả được hết sự huyền diệu của màu xanh ngọc bích này. Bất cứ cây mô gặp trên đường thôi cũng giống như tác phẩm nghệ thuật. Ê, những người chắn kìa. Hầm Quân Ý. Đây, nghe tên là biết là dùng để làm gì rồi đó. Những lần đi thì xin phép đứng ở phía bên ngoài thôi. Bắt đầu hơi hối hận vì không cầm chân máy. Mình nghĩ đôi dép này sắp không trụ được nữa đây. Ôi trời ơi, đây là cái chỗ đi là lá cây. Các bạn ạ, đây là chiếc khăn mà 10 năm trước mình đã được tặng khi trả lời câu hỏi trên chương trình Chiếc Nói Kỳ Diệu. Đây là hình ảnh mình trả lời câu hỏi trên chương trình Chiếc Nói Kỳ Diệu 10 năm trước. Và bây giờ mình sẽ có một số diễn thời trang mini với chiếc khăn này nhé.
Sau này thỏa mãn niềm đam mê dầm lên những chiếc lá khô của mình. Tại ra là không chỉ mỗi anh bạn nữa mà mình gặp ai đang làm việc ở đấy cũng nói đi, nếu mà chưa có phòng thì có thể qua cơ quan họ ở, tại vì còn nhiều phòng trống. Và nói đi nếu chưa ăn thì có thể qua ăn với mọi người. Nhiệt tình ghê. Đã quay lại bến cảng, vậy là mình đã hoàn thành cuộc rào bố dài 8 km thì phải, quanh một vòng đảo Cồn Cỏ. Đây là cột cờ Cồn Cỏ. Chiều qua thì anh Cơn đã thả lưới bắt được một mẻ hải sản. Đấy là con khởi và con ốc trinh nữ. Còn đấy là cá nhảy. Và anh sẽ đãi mình một bữa ăn sáng bằng những nguyên liệu ní. Và nên được ăn món cháo bột. Nước ní là anh bỏ những nửa chi đấy. Chắc cái con khởi già ra thôi. Và đây là món cháo bột cá nhảy rong biển trứ danh của đảo Cồn Cỏ. Mình quay hơi xấu, còn ở bên ngoài hình thức rất là hấp dẫn nhá. Rất ngon. Nó khô em vô ngon lắm đấy. Đang sương mù nên không nhìn thấy rõ cảnh vật. Còn nếu trời mà trống thì chúng ta sẽ được nhìn thấy khung cảnh của cả hòn đảo trên ngọn hải đăng. Mình đã định ở lại chờ thêm một ngày nữa, nhưng mà ngày mai trên biển động cho nên là thuyền bị hoãn và mình phải vô luôn trong sáng lý. Cảnh quan ở đảo Cồn Cỏ thì phải nói là vượt ra ngoài mong đợi của mình. Và một ngày ở đây thì chưa thể trải nghiệm hết tất cả những hoạt động. Và khi đến vào mùa du lịch thì các bạn có thể thử thêm các hoạt động như là lặn biển, ngắm san hô. Cho nên mình sẽ cố gắng quay trở lại. Còn bây giờ, xin chào. Kiểu này ghi hình này sau này nhớ đảo ra thường xuyên đấy. Nhìn nó này tướng nó này ra đảo thường xuyên đấy. Không, như vậy đúng là phải cảm ơn mấy anh có cho